Xin kính chào quý vị, tôi là Tony Nguyễn, người phụ trách chương trình Vietnamese Channel. Thưa quý vị, chương trình Vietnamese Channel nhằm giới thiệu đến quý vị những sinh hoạt đoàn thể cộng đồng của vùng Bắc California. Và hôm nay thì chúng tôi có một buổi nói chuyện đặc biệt với một người làm việc trong cộng đồng. Đó là chương trình California Healthy Now Collaborative. Thì cô ta là một người đã làm việc cho chương trình rất là lâu. Thì hôm nay cô muốn chia sẻ về một số kinh nghiệm và chúng tôi sẽ nói thêm về những chương trình này đã giúp ích gì cho cộng đồng người Việt Nam nói riêng và cộng đồng nói chung là trong ngành nail. First of all, I just want to say thank you to Swati. Thank you very much. Can you introduce yourself? Thank you, Tony, for having me here today. My name is Swati Sharma, and I am a research and policy consultant with the California Healthy Nail Salon Collaborative. Dạ vâng, cô tên là Swati Sharma, thì cô là một người chuyên gia về cái chương trình cho cái cộng đồng cái ngành nail, gọi chung là cái ngành nail, giúp đỡ cho cộng đồng. Thưa quý vị, thì người Việt chúng ta thì ai cũng biết là gần đây trong suốt gần 20 năm trở lại thì cái ngành nail là một cái ngành rất là thịnh hành cho tất cả chúng ta. Và nhất gia đình nào thì cũng có anh em, chị em trong gia đình đã từng làm ngành nail. Và ngành nail đã là một ngành rất là phát triển trong cộng đồng người Á Châu và đặc biệt là người Việt Nam. Riêng ở California chúng ta có đến phải nói là gần như là hơn 100.000 người đã làm việc cho chương trình này và đã giúp đỡ cho rất nhiều gia đình có con em để học thành tài và một cái ngành nghề mà tương đối nó thoải mái và giúp đỡ cho chúng ta, nhất là những gia đình của chúng ta rất là nhiều. Thì hôm nay chúng tôi muốn nói chuyện với cô Swati về cái chương trình này. Thì can you tell us a little bit about the California Healthy Nail Collaborative, Swati? Sure. So the California Healthy Nail Salon Collaborative is a grassroots organization that's statewide throughout California, and it was founded in 2005. And I'll tell you more after. Dạ vâng, chương trình này cô được biết là nó được thành lập vào năm 2005, là một chương trình giúp đỡ cho tất cả các những nhân viên cũng như các chủ tiệm nail trong toàn tiểu bang California. So our organization addresses health, environmental, reproductive justice, and other social issues that are faced by the nail salon community that is mostly female, Vietnamese immigrant, and refugee workers. Thì cái chương trình này để giúp đỡ phải nói là đa số là những người phụ nữ làm việc trong ngành nghề này, thì giúp đỡ về vấn đề là một tiếng nói để mà giúp đỡ cho họ để có thể mà xây dựng một vững mạnh một cái ngành nghề nail mà nó cho nó là tốt đẹp. So our organization involves the community. We do policy advocacy, we do community-based research, and really it's to build solutions that can benefit the nail salon workforce, their families, and their businesses. Thì chương trình này cũng giúp đỡ cho tất cả những các chị em ngành nghề nail cũng như các chủ tiệm có một cái cơ sở vững mạnh trong cái thương trường phải nói là Hoa Kỳ. Thì cái chương trình này như quý vị đã biết là đã được thành lập trong nhiều năm và họ là một tiếng nói để giúp đỡ cho các ngành nghề, có những chị em nào mà mới vào cũng như là đã ở đây lâu. Thì the nail industry is a big part of the Vietnamese community. During the past 8 months, we all know about COVID-19. The California Healthy Nail done and Health Nail Salon business many things. Can you just share with us some of that for last 8 months? Sure. So one of the first things that the California Healthy Nail Salon Collaborative established was a community care fund, which provides emergency assistance to nail salon workers. And 100% of the funds raised for this went to support manicurists
I think we raised over $200,000 for this fund and have supported 600 people so far, and we're still supporting more people. Dạ vâng, thì tôi hỏi cô Swati về cái chương trình này. Trong suốt 8 tháng vừa qua thì cái dịch bệnh Covid đã là một cái sự khó khăn, không phải riêng cái ngành nghề nail mà tất cả ngành nghề khác cũng gặp rất là khó khăn. Thì chương trình có giúp đỡ được gì cho các chủ tiệm cũng như các nhân viên làm việc? Thì cô nói là riêng chương trình California Healthy Nail Collaborative thì đã giúp đỡ cho trên 600 nhân viên, những người gặp khó khăn trong vấn đề này. Thì chương trình đã có một cái chương trình gọi là Care Fund, thì họ đã quyên góp được khoảng trên $200,000, thì họ cho giúp hơn 600 người và họ vẫn đang tiếp tục để mà giúp đỡ cho cái chương trình này. Another thing that our organization has created was the state's reopening guidelines. So we took what had already been established by many of the states, what the California state had created, and we added more to those guidelines that was specific to the nail salon industry and had them translated in Vietnamese. And we have multiple fact sheets on our website. Dạ vâng, thưa quý vị cũng biết là riêng ngành nghề nail là đã được bị đóng cửa từ hồi tháng 2 qua tháng 3. Dạ vâng, tháng 3 thì đã phải đóng cửa. Từ ngành nghề nail là một cái ngành nghề mà theo họ gọi là liên lạc trực tiếp với những người khách hàng. Cho nên trong thời gian dịch bệnh thì phải đóng cửa hoàn toàn. Thì riêng cái chương trình California Healthy Nail thì đã cố gắng để mà giúp đỡ cho các anh chị em trong ngành nghề nail cũng như chủ tiệm. Thì rất phải nói là đã có những cái guideline, là có những cái cuốn sách, có những cái chương trình để giúp đỡ cho các anh chị em làm nail có thể trở lại làm việc một cách an toàn. Thì đó là một cái điểm son của chương trình. We also held several Zoom webinars and Facebook Live webinars to hear and understand what the concerns were from the nail salon community and see how we could help alleviate some of those concerns, especially with our partners that work either at the state government or the county government. We held many of these just to understand what everyone's concerns were. Vâng, trong suốt thời gian này thì chương trình ngành nail lành mạnh thì cũng đã cố gắng để có những cái buổi hội đàm, học hỏi qua mạng, qua những cái chương trình phải nói là live stream ở bên Facebook chẳng hạn như vậy, để cho các anh chị em có thể học hỏi được cái phương cách nào mà khi trở lại làm việc một cách an toàn hơn, có những phương hướng để giúp đỡ cho anh chị em hiểu biết. Thì tất cả những cái chương trình này, những cái guideline, những cái cuốn sách để mà giúp đỡ chị em được hoàn toàn bằng tiếng Việt, để cho các anh chị em có thể hiểu rõ hơn về cái chương trình, về những phương cách nào để chúng ta có thể trở lại làm việc một cách an toàn, không phải cho riêng chúng ta mà cho cả gia đình của chúng ta. Another thing that many of our staff members helped with was helping assist with the whole unemployment application, because that was a little bit difficult to navigate, and so our staff helped many of the nail salon workforce with where they're supposed to apply, how they're supposed to apply. If the application gets denied, then what the next steps are. Dạ vâng, một cái chương trình nữa mà của chương trình California Healthy Nail đã giúp đỡ cho rất nhiều các anh chị em làm nail khi mà phải đóng cửa trong thời gian thì gặp khó khăn về vấn đề xin tiền thất nghiệp. Thì những nhân viên của chương trình đã giúp đỡ cho rất nhiều các anh chị em có thể xin được tiền thất nghiệp vì trở ngại ngôn ngữ, hoặc là gặp khó khăn, hoặc là cái chương trình thất nghiệp họ từ chối. Thì đó là các anh chị em nhân viên của chương trình California Healthy Nail đã giúp đỡ tận tình để cho họ có được hưởng cái chương trình này trong suốt thời gian họ đang ở nhà. Our organization, along with the UCLA Labor Center, also released a report on how nail salon workers and owners are impacted by COVID-19, and I did multiple surveys. Again, that report is on our website, but that was also another undertaking that our organization did.
Thì bà muốn chia sẻ là có một cái giống như một cái tìm hiểu thêm, thì đó là được biết là những anh chị em làm trong ngành nghề nail đã gặp rất là khó khăn, gặp ảnh hưởng trực tiếp từ cái Covid-19 trong suốt thời gian vừa qua, cho nên chúng tôi cố gắng giúp để cho các anh chị em có một cái ít ra trong cái thời gian này, và khi trở lại làm việc thì có một cái biết cái phương cách nào để chúng ta giúp giữ an toàn. Lastly, one thing that we are currently in the process of creating is a training, since many nail salons are reopening and have a lot of questions on what their salon should look like. So we're going to be doing virtual trainings with the nail salons to help them through the process. We also created a video of what a nail salon should look like during COVID. So those are one of the things that we're currently in the process of creating and will be distributing soon. Dạ vâng, ngoài ra thì chúng tôi cũng có giúp đỡ cho tất cả anh chị em trong ngành nghề nail có thể hiểu biết hơn, thì qua những cuốn video chúng tôi thực hiện để cho các anh chị em có thể tìm hiểu nó một cách dễ dàng hơn. Chúng tôi sẽ trở lại trong giây lát, quý vị rời máy. We will be back about 2 minutes. Thanks. Unable to work for COVID-19 related reasons? Many workers can take up to 2 weeks of paid sick leave under a new federal law. If you can't work because you're under a stay-at-home order, quarantine, seeking diagnosis for COVID-19 symptoms, caring for your children because the pandemic has closed their school or care provider, or if you're caring for someone under quarantine, you may be eligible. To find out if you qualify, how much paid leave you may be able to take, and how much you'll get paid, visit dol.gov/FFCRA or call the U.S. Department of Labor's Wage and Hour Division at 1-866-4-US-WAGE to speak with a trained professional. A message from the U.S. Department of Labor. Mới vì trở lại với chương trình Vietnamese Channel, chúng ta đang nói chuyện với cô Swati Sharma của chương trình California Healthy Nail Collaborative về những phương cách nào để giúp cho tất cả anh chị em trong ngành nghề nail sau thời gian chúng ta phải ở nhà vì cái dịch bệnh Covid, và khi trở lại cảm thấy an toàn hơn. Thì những cái chương trình này đã giúp đỡ cho anh chị em trong cái ngành nghề nail trong suốt 8 tháng vừa qua như thế nào. Thì cái câu hỏi kế tiếp tôi muốn hỏi cô Sharma về cô Swati về cái chương trình training. Can you tell us a little bit about the training for all the salon? Sure. So these trainings, we're currently still developing them. So they'll be interactive, they'll be virtual, online, and they will be in English and Vietnamese. And really, it's to help nail salons on what their nail salon should look like during this pandemic, how they can protect their health, their workers' health, how they can protect their customers' health. And there's so many questions, and each nail salon is a little bit different. So hopefully this can help answer many of those questions that nail salons have right now. Dạ vâng, thì cô Swati cũng chia sẻ là trong những cái buổi hội đàm qua mạng, qua chương trình Zoom, qua Facebook Live chẳng hạn như vậy, để mà chia sẻ những cái kinh nghiệm hoặc là những cái phương án để chúng ta có thể giúp đỡ khi mà tất cả anh chị em trở lại làm việc tại tiệm nail của mình mà cảm thấy an toàn. Thì không phải an toàn cho chính mình mà an toàn ngay cho những người khách hàng họ bước vào. Thì đó là những cái buổi nói chuyện thường xuyên được thành lập. Thì trong những buổi nói chuyện này thường thường là bằng hai ngôn ngữ, tiếng Anh và tiếng Việt. Yes, so
now we're talking about the safety guideline. Can we go deep about that? Guideline for nail salon due to the COVID-19 pandemic. Can you tell us, what people need to know? The very simple way, if they come back to work, then how we can deal with, first of all, what we need to know. Yeah. Sure. So what is the most important thing to know is that the California state has a set of guidelines, but then many and most of the counties, in addition to what the state has, the counties also have their guidelines. So it's very important to look at your county and to see what specific requirements your county is requiring when it comes to nail salons. Dạ vâng, thì trước tiên khi chúng ta trở lại làm thì mỗi khu vực có những cái đề án về bảo vệ cho nhân viên và khách hàng nó khác nhau một chút. Thì chúng ta cũng khi trở lại thì mình có thể nằm ở khu vực Santa Clara chẳng hạn như vậy, hay là San Francisco, Alameda, thì chúng ta cũng cần xem lại cái phương án mà họ sẽ đưa ra như thế nào để giúp đỡ cho các nhân viên khi trở lại, và cái chủ tiệm cũng cần biết những cái vấn đề đó. Thì cho nên mỗi cái phải nói thì cái guideline giúp đỡ cho tất cả các các anh chị em khi trở lại làm việc nó cũng tương tự giống nhau thôi, nhưng mà chúng ta cũng cần biết thêm. So certain counties, for example, like San Francisco County and Los Angeles County have occupancy limits, while some other counties do not have occupancy limits, or the occupancy limits might be very different. So again, it is very important to look at what your county, what their guidelines are saying. Dạ vâng, thì mỗi thành phố nó có một cái phương án để mà giúp đỡ cho các nhân viên trở lại làm nó có thể khác nhau, cho nên cái quan trọng chúng ta cần phải tìm hiểu cái guideline là cái phương án mà giúp đỡ cho các nhân viên trở lại làm như thế nào. In terms of the guidelines that the Healthy Nail Salon Collaborative created, they're based off of what the state guidelines are, but they go a little bit more in depth and are specific to the nail salon industry. So many of the things that we cover are how do you clean and disinfect, and how often should you be cleaning and disinfecting, and where should you be cleaning and disinfecting. Okay. Cho nên những cái phương án nó có thể khác nhau, cho nên có những phương án đó họ đi một cách nó tỉ mỉ nhiều hơn. Ví dụ như cách nào để mà chúng ta tẩy rửa trong mỗi một tiệm nail thì có những cái chạm hoặc có thể gọi là những cái ghế để cho khách hàng ngồi. Thì sau khi khách hàng rời đó thì chúng ta phải tẩy rửa thật là kỹ càng. Thì có những cái phương án họ chỉ dẫn cho một cách rõ ràng hơn. We also review what type of personal protective equipment, such as masks, face shields, and gloves, how you should put them on and how you should take them off, and which ones are necessary to wear. Thì thường thường mỗi cái đề án nó sẽ chỉ dẫn cho chúng ta có những cái phương cách, có những cái đồ dùng để mà chúng ta sử dụng trong suốt cái thời gian mà chúng ta đang làm việc với khách hàng. Thí dụ như là cái khẩu trang, hoặc cái kính bảo hộ, hoặc là cái tấm che chắn, hoặc là găng tay. Đó là những cái điều đó chúng ta cần phải tìm hiểu kỹ trước khi chúng ta bắt tay vào làm việc. We also discuss important issues and guidelines to review with all the employees and what they should expect, and how they can prepare to come to work, again with their personal protective equipment and precautions that workers can take before coming into work. Thì những cái đề án này chúng ta phải thường xuyên có thể mà chia sẻ với những nhân viên của mình về cái phương cách như thế nào trước khi chúng ta đến đến sở làm, để cho họ không bỡ ngỡ. Thì có thể là các anh chị em mà khi đến sở làm thì phải làm những cái phương cách như thế nào. Thì chúng ta trong một cái tiệm nên bàn luận với nhau vấn đề này cho nó kỹ càng, để cho tất cả mọi người cùng hiểu cho nó rõ ràng. We also discuss what you can communicate to your customers and client, and how to communicate that, and how they are expected to wear masks as well, and just information that you can communicate to your clients and customers on the safety precautions that your salon is taking.
Thì cũng nên nói chuyện thường xuyên với những người nhân viên của mình về vấn đề giúp đỡ cho các người khách hàng khi mà đến tiệm thì họ phải đeo khẩu trang. Đó là những cái phương cách, hoặc là đứng cách nhau 6 feet chẳng hạn như vậy, hoặc là làm những cái việc gì khi mà bước vô tiệm. Thì đó là một cái vấn đề mà tất cả những nhân viên trong tiệm cần phải hiểu và biết những vấn đề đó. In addition to that, we review what a salon setup should look like. So especially with everybody keeping 6 feet of social distancing, how the manicurists' tables and the pedicurist chairs should be set up to allow for that distance, and also what a plexiglass divider or a sneeze guard is, which is plastic dividers that can help protect the employees as well as the clients. Thì cũng như trong một tiệm mà chúng ta luôn luôn giúp đỡ, phải nói là làm cái ngăn cách giữa hai người khách hàng với nhau là khoảng 6 feet. Thì hoặc là phải có thêm một cái gọi là divider, làm có một tấm che chắn ở giữa, nó có thể bằng plastic, để cho nó phải nói cho nó cẩn thận vấn đề đó. Thì tất cả cái tiệm gần như là bắt buộc phải làm những cái điều lệ đó. Lastly, now all nail salons are able to operate indoors, but we also had recommendations, especially when nail salons had to operate outdoors, what that looks like and what the salon setup should be outside. Dạ vâng, thì cô cũng nhắc nhở là trong thời gian gần đây có rất nhiều cái county, có những cái thành phố họ cho mở bên ngoài hoặc là ở bên trong nhà, thì chúng ta phải cần tìm hiểu xem cái cách mở ở bên ngoài thế nào và cách mở ở bên trong như thế nào. Thì cách mở bên ngoài nó sẽ khác cái cách mở ở bên trong. Thì cho nên quý vị cần phải coi kỹ trước khi chúng ta mở tiệm như thế nào. Và chúng tôi sẽ trở lại trong vòng 2 phút, cho quý vị đừng rời máy. We come back about 2 minutes. Thank you. Some say e-cigarettes aren't dangerous. But science shows nicotine can harm teens' developing brains. No matter how they're exposed. Let's do an experiment to find out. Here's a teen who won't be using e-cigarettes. Now we need one willing to risk their brain development. Anyone care to volunteer your kid? Anyone? Your kids are not an experiment. Protect them from e-cigarettes. All right, I'm in the house. Okay, what do you see? Nothing yet. Hold on, I think I just heard something. I'm heading upstairs. Okay, I am almost there. I'm in the bedroom. Okay. Oh, shit. It's not here. What? The gun's not here. What do you mean? Where is it? Cameron, are you in there? Open the door. Cam! Come on, Cameron. Mời quý vị trở lại với chương trình Vietnamese Channel. Chúng tôi đang nói chuyện với cô Swati Sharma của chương trình California Healthy Nail Collaborative về những phương cách nào để giúp đỡ cho các chủ tiệm khi mở lại những tiệm nail, hoặc có những nhân viên khi trở lại tiệm nail làm việc một cách an toàn. Thưa quý vị, thì trong mấy tháng vừa qua thì ở bên thống đốc cũng có những cho mở cửa, thì mở cửa nhưng mà chỉ được mở cửa bên ngoài mà thôi. Thì cho nên chương trình này đã làm một cái guideline, là một cái giúp đỡ cho các tiểu thương, những cái tiệm nail được mở cửa ngoài cửa, nghĩa là không được vào trong nhà. Thì cho nên tôi muốn biết là về cái mở cửa khi làm việc bên ngoài và bên trong nhà khác nhau thế nào. Can you share with us about lately governor let people open, like nail salon open outside and later open the inside. So can you share with us what the difference, and if they open the outside and the inside? Sure. So there's many considerations that nail salons need to take when operating outside. For example, it's been very warm and very hot, especially the last few months, and in the summertime as well. And then also with the fires, the air quality was pretty bad. So there's considerations just to protect all the employees and what services can be done outside versus inside. Dạ, thì cô ta cũng chia sẻ là vấn đề bên ngoài rất là khó khăn trong một giai đoạn, tại vì nhất là vào mùa hè thì trời rất là nóng nực, có những nơi phải nói 90 mấy độ hay 100 độ. Thì cho nên khi làm việc bên ngoài thì
có những cái phương thức nó khác ở trong nhà, cho nên đó là những cái điểm mà chúng ta cần lưu ý. Yeah. Can you share with us how we can get all information, and the video from California Healthy Health Collaborative, and if they're not a member, how they can get in? Sure. So the best way is to go to our website, which is cahealthynailsalons.org. Dạ vâng, thì đó là yeah. Go ahead. Go ahead. Yeah. Thì quý vị có thể vào một cái website, đó là www.californiahealthynail.org. Thì đó là một cái website, quý vị có thể vào đó để coi những cái guideline khi chúng ta trở lại làm việc thì chúng ta phải làm những cái gì. Và có cũng một cái video chúng ta có thể coi để phương thức khi mở cửa phải làm sao. And if you have any more specific questions, or if you would like to become a member, you can go to where we list off all of our staff and email any one of the staff on how to become a member, or if you have specific questions. Dạ vâng, thì quý vị cũng có thể để vào trong website thì có rất nhiều thông tin và có thể thắc mắc một câu hỏi gì, hoặc là muốn trở thành một người phải nói là member thì có thể vào đó gửi thôi cho chúng tôi, thì chúng tôi đó là cái phương thức để quý vị có cập nhật những thông tin mà nói là đảm bảo cho quý vị. Thì khi trở lại thì can you tell us about the member? I mean, they can to be anywhere in California, right? I mean, they don't have to be live in a Bay Area. Yeah, anywhere in California, and in fact, we even have members that are outside of California, because there really isn't any other organizations that are quite like ours. So we have members from all over, but we focus on California, really anywhere. Yeah. We have about 3 more minutes. You want to share with us something about how important to read carefully about a guideline before we open the nail salon, or even to allow the worker to come back to work, and how situation that, yeah. Sure. I also just wanted to share that in addition to our website, we're very active on social media, so on Facebook or Instagram, and we communicate with everyone either via text, via email, via Zoom webinars, Facebook Live, so many different avenues to communicate with, and so I just wanted to let you know that there's all those other avenues as well. Dạ vâng, thì quý vị cứ vào trong cái website của chúng tôi, đó là www.californiahealthynail.org, thì quý vị có thể tìm hiểu rất nhiều thông tin trong đó để phương cách thế nào để mở tiệm trong thời gian Covid-19 như thế này. Thì hoặc là những thông tin nào quý vị cần thắc mắc thì quý vị cứ gửi thơ đến, hoặc là quý vị gọi trực tiếp đến cho nhân viên thì Đức sẽ trả lời một cách tường tận cho quý vị. Thì yeah. Yeah, go ahead. Yeah. The most important thing, for the nail salons, while everybody is reopening and to remain open, is, for everybody to wear a mask, to keep 6 feet distance, and to wash your hands. Dạ vâng, thì cô cũng chia sẻ là cái vấn đề quan trọng chúng ta phải cần biết, không phải riêng chúng ta làm trong ngành nail mà bất cứ một ngành nghề nào, thì khi chúng ta ra ngoài đường cũng vậy, thì chúng ta phải giữ khoảng cách là 6 feet. Và luôn luôn là đeo khẩu trang và phải rửa tay thường xuyên. Yeah. Okay, thank you very much, Swati. We have about 30 seconds, and can you read the website again and the number you have that? Yeah. Sure. It's cahealthynailsalons.org. Yeah, so cahealthynailsalons.org. Okay, thank you, Swati, very much, and I hope to see you again soon. Thank you. Thank you. Cảm ơn quý vị đã theo dõi chương trình hôm nay, và đó là chúng tôi tạm chấm dứt chương trình, và kính chúc quý vị có một ngày thật hạnh phúc cuối tuần và be safe. Yeah, thank you. Bye bye.